Xin chào các bạn, chào mừng bạn quay trở lại với channel của mình. Mình có nhận được rất nhiều những yêu cầu liên quan đến việc làm hướng dẫn cũng như là cách livestream đa nền tảng trên Streamlabs của một số bạn thường xuyên theo dõi kênh của mình. Video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để có thể là livestream đa nền tảng với Streamlabs. Ok. Rồi, đầu tiên để có thể làm được cái điều này thì bạn cần phải có phần mềm Streamlabs. Đầu tiên thì bạn sẽ tải về theo cái đường link mình sẽ đặt ở bên dưới phần mô tả của video các bạn nhé. Thì các bạn có thể là click vào đó hoặc tìm kiếm trên Google, đó là Streamlabs. Ở đây thì các bạn sẽ tải về một cách miễn phí. Ở đây thì nó sẽ cho các bạn là tải các nền tảng khác nhau, hoặc là các bạn đang sử dụng cái cho Windows thì bạn sẽ tải cái phần cho Windows. Các bạn đợi một chút để cho phần mềm có thể tải về. Rồi, sau khi tải về thì các bạn chỉ việc là cài đặt bình thường thôi. Ok, như bạn thấy thì đây chính là cái giao diện của Streamlabs khi mà các bạn tải về cũng như là cài đặt thành công. Thì bạn có thể thấy được là đây là cái giao diện của nó tương đồng với cái OBS Studio, nên là cách sử dụng thì nó cũng tương tự như vậy. Đó, để các bạn có thể là livestream một cách đa nền tảng từ Streamlabs thì các bạn sẽ cần phải sử dụng cái công cụ của bên thứ ba để có thể là can thiệp vào và sử dụng nó livestream. Giống như một số những cái nền tảng livestream ở Việt Nam ở thời điểm hiện tại như là Nimo TV hay là một số những cái nền tảng khác thì các bạn cũng sẽ sử dụng chung một cái đường link. Tuy nhiên là sau đó thì ở trên cái nền tảng của họ ấy, họ sẽ đẩy lên những cái nền tảng khác mà các bạn muốn. Thì cái công cụ mà mình muốn giới thiệu đến cho các bạn để có thể là can thiệp vào livestream thì nó có tên là Restream.io. Đây là một trong những cái nền tảng hỗ trợ cho các bạn khi mà các bạn muốn là live đa nền tảng. Thì các bạn sẽ sử dụng cái tài khoản Google của mình đăng nhập vào đây, hoặc là email nào cũng được đó. Thì ở đây nó rất đơn giản thôi, là giao diện này các bạn sẽ bấm vào New Stream này. Các bạn sẽ bấm vào là ví dụ Restream Studio thì các bạn là phát lại livestream. Nếu như các bạn muốn lấy cái link kênh các thứ thì các bạn có thể là bấm vào đây. Đó, tại đây thì nó sẽ có những cái địa chỉ trang chủ như thế này. Ở trên cái phần mềm Streamlabs này thì các bạn sẽ vào cái phần bánh răng cài đặt này, các bạn chọn vào phần stream này. Đó, ở phần streaming service này thì các bạn sẽ chọn đến cái restream và đăng nhập cái tài khoản mà các bạn muốn, xin lỗi là đăng nhập cái tài khoản mà các bạn đang đăng nhập ở trên này. Nó sẽ tự động kết nối đến cái restream này cho các bạn. Đó. Ở đây thì sẽ có một số những cái tính năng mà phải pro thì các bạn mới có thể là làm được. Còn nếu như các bạn nào muốn là livestream trực tiếp ở đây mà không phải qua nền tảng thứ ba thì các bạn sẽ cần phải mua gói Ultra thì các bạn mới có thể là livestream đa nền tảng được. Đó. Để các bạn ở đây thì nó cũng sẽ có cái này, nhưng mà các bạn cần phải mua cái Ultra như thế này thì các bạn mới có thể là sử dụng được cái tính năng này. Còn nếu như bạn không muốn mua gói Ultra thì ở trên cái nền tảng Restream.io này thì nó sẽ cho phép các bạn live một lúc hai cái nền tảng khác nhau. Đây các bạn có thể nhìn thấy là có rất nhiều những cái nền tảng nó sẽ cho phép các bạn livestream. Đó, thì các bạn có thể livestream ở trên những cái nền tảng như thế này bằng việc kết nối đến tài khoản mà các bạn muốn. Tuy nhiên là nó chỉ cho phép các bạn là livestream hai nền tảng cùng một lúc thôi, nên là các bạn cũng phải cân nhắc. Ở Việt Nam thì chúng ta cũng có một cái hệ thống liên quan đến cái livestream đa nền tảng này, thì nó có tên là GoStream. Đây chính là cái nền tảng mà các bạn mà mình muốn giới thiệu này. Đó, thì các bạn có việc đăng nhập ở đây thì sẽ là nền tảng và nó sẽ là ở Việt Nam, nên là nó có một phần nào đó nó sẽ hỗ trợ tốt hơn cho các bạn ở trong cái việc là ở đây cũng có phát đa kênh này, các bạn thấy không, là ở đây thì nếu như các bạn muốn thì các bạn có thể là thêm nơi đăng ở các thứ cấp thêm đây. Đó, thì các bạn chỉ việc là điền và nó sẽ đẩy lên những cái kênh đó cho các bạn.
Đấy, tạo livestream này. Đấy, tại livestream này. Đấy, phát đa kênh này. Đó. Thì nó cũng sẽ là cái này thôi, lịch sử và các thứ ở đây. Nó tạo phát đa luồng này, thêm này. Đấy, các bạn lưu lại chẳng hạn. Đó thì cái này lấy ở đâu? Lấy chính ở trên những cái trang mà các bạn muốn like thôi. Các bạn vào YouTube, các bạn vào cái phần cài đặt các thứ, các bạn lấy cái stream, xin lỗi, lấy cái link đó, các bạn paste vào, thì sau đó quay trở lại đây. Đó, các bạn chọn vào phần stream này, các bạn sẽ chọn vào cái phần caption, thì các bạn điền cái link URL của cái nền tảng này. Đó, nó sẽ sinh ra một cái link cho các bạn, thì các bạn điền vào thì các bạn vẫn có thể là livestream được trên cái câu stream này một cách bình thường. Và tuy nhiên là một số những cái mở rộng hơn thì bạn vẫn phải mua gói của người ta thôi. Đây, đấy, vẫn phải mua gói người ta để hỗ trợ thôi. Tuy nhiên là nó sẽ like được, nó sẽ hỗ trợ like một số những cái nền tảng ở Việt Nam. Đó, ở đây có TikTok này, like TikTok này, tăng mắt xem, có cả hỗ trợ tăng mắt xem luôn các bạn nhé. Đó thì các bạn có thể là tham khảo về cái kênh này. Ngoài ra thì nếu như các bạn muốn hỗ trợ đắc lực thì các bạn sẽ vào cái origin.io này. Còn nếu như muốn ở Việt Nam thì bạn có thể là vào cái GoDream.score này để các bạn có thể sử dụng nền tảng của Việt Nam. Ok, video của mình đến đây kết thúc. Nếu như bạn nào có thấy hay thì đừng quên like và share, subscribe kênh của mình để có thể nhận được thông báo khi mà mình upload video mới. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.